Xin chào các bạn, kênh Mọt Phim Xưa xin giới thiệu đến các bạn bộ phim The Forever Bird, Cuộc Thanh Trừng Vĩnh Viễn. Loạt phim nói về cơn khát bạo lực trong nhân vật người Mỹ, và sự thể hiện của xu hướng đó luôn được nghi thức hóa và vui vẻ như thế nào. Đó là mầm mống của một khái niệm có vẻ như gây cháy nổ và táo bạo ngay từ cái nhìn đầu tiên. Nhưng khi thực hiện nó, loạt phim hiện bao gồm một bộ phim truyền hình 2 mùa đảm bảo vẫn đủ mơ hồ để khán giả Mỹ có thể đọc từng mục mới thông qua lăng kính câu chuyện sinh tồn chung chung về những người tử tế cố gắng chịu đựng khủng bố chứ không phải đặt câu hỏi về tầm nhìn của chính họ về cuộc sống quá sâu sắc. Câu hát tôi do nói về giai cấp và bóc lột, Rider, và về phân biệt chủng tộc và bài ngoại, Rider, và cũng có thể nói về sự hoang tưởng và khát máu của người Mỹ, The Hunger Games hay Resident Evil, còn tệ hơn. Những kẻ xấu tiếp quản, nền văn minh sụp đổ, bùng nổ. The Forever Bird, một phần tiếp theo và mở rộng của nhượng quyền thương mại, lấy bối cảnh gần biên giới ngăn cách Hoa Kỳ với Mexico và tập trung vào những người nhập cư Mexico. Họ đã chuyển đến để thoát khỏi bạo lực của các băng đảng ma túy đã chiếm đoạt một phần đất nước của họ, chỉ để thấy rằng mọi thứ cũng tồi tệ như ở phía Bắc, theo một cách khác. Ana de la Rivera và Tenoch Huerta đóng vai Adela và Juan, một cặp đôi đi làm ở một thị trấn nhỏ của Texas, Juan trong vai một cao bồi ở trang trại, Adela trong một nhà máy đóng gói thịt. Để hỏi tại sao Adela và Juan cần phải chuyển đến Mỹ để nhận ra rằng Hoa Kỳ trong thời kỳ thanh trừng là một nơi tồi tệ đối với những người như họ khi tự đánh giá mình là một trò chơi hư hỏng. Các đêm thanh trừng đã diễn ra trong nhiều năm, và quốc gia đã chống lại sự tiếp quản không thể thay đổi của một đảng nativist hiện đại trong thời gian dài. Và đất nước nói chung chỉ là một bãi tha ma đẫm máu, một nơi mà một tỷ lệ phần trăm đáng kể công dân nghiện thịnh nộ và muốn làm tổn thương người khác vì hành vi bạo lực khiến họ cảm thấy có sức mạnh, mặc dù, trong kế hoạch lớn hơn, họ không như vậy. Bộ phim này lấy bối cảnh sau khi các sự kiện của The First Election Year, năm 2016, chứng kiến những người cha sáng lập mới của Mỹ NFFA, và ứng cử viên của họ, Bộ trưởng Eric Owen, bị đánh bại, và Fortnite bị cấm. Thật không may, tàn dư của NFFA vẫn đang hoạt động. Họ muốn cuộc thanh trừng được khôi phục và thực hiện liên tục để họ có thể tự do tiêu diệt những người thiểu số bản địa hoặc nhập tịch cũng như bất kỳ người nhập cư nào không phải là người da trắng. Các nhóm dân quân và các nhóm tiểu băng đảng khác cũng muốn có những cuộc ân ái tương tự vì lý do chính trị của riêng họ, có những đại diện của một nhóm cánh tả giảm bớt giai cấp, giống như một người anh em họ trong phim hoạt hình đáng sợ của DSA, muốn hành quyết 1% và gia đình của họ. Và tất nhiên có những tên tội phạm vườn tược và những kẻ tâm thần không có niềm tin. Được viết và đồng sản xuất bởi nhà sáng tạo loạt phim James DeMonaco và được đạo diễn bởi nhà làm phim người Mỹ gốc Mexico Everardo Gao, bộ phim mới này được coi là chương cuối cùng trong nhượng quyền thương mại, một câu chuyện có thể xảy ra, đã đi xa hơn một số bước so với trước đó. Các mục dưới đây hướng tới việc nói điều gì đó xa hơn, nước Mỹ bẩm sinh là bạo lực. Nó gắn chặt sự tàn bạo của nó trong các chi tiết chính trị gần đây, chủ yếu liên quan đến bức tường biên giới của cựu Tổng thống Donald Trump, việc Trump phân luồng và khuếch đại sự bất bình của người da trắng, và việc nhập cư của những người nói tiếng Tây Ban Nha đến Hoa Kỳ. Nhưng cuối cùng, bộ phim rút lại thành, tất cả chúng ta ở trong này cùng nhau, chúng ta không thể hòa hợp với nhau sao? Cố chấp, hạ cánh trong một không gian tâm trí từ trung tâm đến bảo thủ, trong đó tất cả chúng ta đều có thể đồng ý rằng các nhóm khủng bố có vũ trang công khai và công khai do người Anh Mỹ điều hành là xấu. Và muốn giết những kẻ bóc lột người da trắng giàu có, trong khi có lẽ có thể hiểu được về mặt lịch sử, là dù sao cũng không tốt, liên quan đến người điều dân, và rằng một khi những kẻ cực đoan như vậy bị xử lý, tất cả chúng ta có thể trở lại đối xử tử tế với nhau, đó là con đường Mỹ đích thực, trong sâu thẳm. Cốt truyện cuối cùng dẫn đến một nhóm máy bay ném bom hỗn hợp chủng tộc gồm các nhân vật, bao gồm cả người vợ đang mang thai của Dylan là Cassie Cassidy Freeman, chạy đến biên giới Mexico để thoát khỏi bạo lực của Mỹ. Một sự đảo ngược thông minh được thừa nhận là cách hoạt động của câu chuyện này thường hoạt động. Canada cũng vậy, cho phép người Mỹ tị nạn có thời hạn, miễn là họ không mang vũ khí. Chúng ta tốt hơn điều này, The Forever Bird dường như đang nói. Có phải chúng tôi, mặc dù người Mỹ bản địa và con cháu của những nô lệ sẽ không đồng ý, nhưng điều đó nằm ngoài phạm vi của bài đánh giá này và dường như không nằm trong tầm ngắm của vũ trụ mở rộng về sự sụp đổ xã hội của DeMonaco và những cảnh quay theo dõi mở rộng theo phong cách Children of Men thông qua cuộc tàn sát trên đường phố chính. Sản phẩm cuối cùng là một thứ hỗn hợp
Bạn có thể đánh giá cao cách The Forever First làm rõ mọi thứ cho đến khi nó nói lên những gì đã xảy ra ở Hoa Kỳ dưới thời Trump, chủ yếu là chúng ta hãy nói tất cả những thứ đáng ghét một cách ồn ào và tự hào. Đồng thời lưu ý rằng một lần nữa, như mọi khi, nhượng quyền thương mại đang khuấy động sự lo lắng tự do và nổi cơn thịnh nộ vào một cái nồi hầm và cứ vài phút lại nhúng vào đó để phục vụ một chút bạo lực ngon lành, nhưng không bao giờ tập trung tầm nhìn đến mức nó châm ngòi theo cách đó. Giả sử, các bộ phim về tema của George Romero đã làm được. Ít nhất thì cũng có một vài sự khởi sắc đầy thi vị, như khi một tù nhân dân phát xít bị xích ở phía sau xe cảnh sát lắng nghe loạt súng nổ trong quá trình lái xe của họ và xác định từng chế độ và tầm cỡ chỉ bằng âm thanh. Nhạc cây nhà lá vườn, nhạc Mỹ, đồ khốn kiếp. Ngoặc kép, các màn trình diễn tốt hơn so với tài liệu xứng đáng, đặc biệt là của The La Rigore và Costa, những người có các cảnh quay phản ứng có tính biểu cảm như Kim Tâm và Lucas, người một lần nữa chứng minh rằng anh ấy sẵn sàng đóng những nhân vật sâu sắc không thể nghe được mà không báo hiệu rằng anh ấy là một chàng trai tốt ngoài màn ảnh. Phần 3 cuối cùng của bộ phim, giới thiệu những tên nước quốc xã khó chịu và những kẻ xấu tiếp giáp với nước quốc xã chỉ để giết chúng một cách nhanh chóng, cảm giác giống như một trò chơi điện tử với các diễn viên.